Mỹ là một trong những quốc gia sản xuất nhiều xe tăng nhất trên thế giới. Từ Thế chiến II cho đến hiện tại, mình có thể lấy ví dụ về chiếc M4 Sherman và các biến thể của nó, nổi tiếng đến mức có hẳn một biệt danh là Tommy Cooker, ám chỉ việc có thể nấu ăn trong xe tăng. Thực ra, mấy ông lính Đức nấu đấy. Đen tối vậy thôi, bây giờ hãy cùng mình làm sáng tỏ nhiều sự thật thú vị về xe tăng Mỹ nhé! Bộ giáp chế tạo từ xe tăng bị tiêu diệt. T-26E4 Super Pershing là xe tăng vàng rất cũ trong game World, được trang bị nòng pháo 90mm kiểu mới, thêm các lớp giáp để đối phó với xe tăng Đức trong Thế chiến II. Nó được mọi người ưa chuộng để cày bạc trong nhiều năm, trước khi nhường lại sân chơi cho xe tăng thời đại mới. Chiếc xe này được bổ sung giáp rỗng, lắp ở phía trước thân và tháp pháo, tăng hiệu quả bảo vệ, sống sót lâu hơn. Những mảnh giáp này được lấy từ tăng hạng trung Panther của Đức. Quân đồng minh tiêu diệt chúng. Mình hy vọng là quân Mỹ đã thu được thép tốt. Điểm thú vị tiếp theo, thiết bị được lắp trên đầu tháp pháo là hai ống lò xo dùng để ổn định nòng pháo quá dài và nặng. Trong game World, nó chỉ có tác dụng để trang trí hoặc đánh lừa kẻ địch khi bắn thôi. Còn trong War Thunder, nếu thiết bị này hư hỏng thì xe tăng sẽ mất khả năng nâng hạ nòng pháo hoàn toàn. Yo tăng được biết đến với những thiết kế xấu xí hoặc có thể độc đáo. Nổi bật nhất là chiếc M5 Yo sở hữu bộ mặt cực ngáo với vô số meme trong cộng đồng. Vẻ bề ngoài quan trọng đến thế sao? Bỏ qua điều đấy, hãy đi vào bên trong chiếc M7 Yo ở bản Blitz. Theo mô tả thiết kế, phần động cơ được đặt ngay trong tháp pháo với các ống xả nhỏ ở sau. Một hệ thống bánh răng sẽ đảm nhận việc truyền động xuống dưới, di chuyển các bánh xích. Khi kẻ địch bắn vào phía sau tháp pháo, có thể gây hư hỏng động cơ và bốc cháy. Điều này sẽ lý giải vì sao tháp pháo M7 Yo lại to ngang với thân xe như vậy. Ngoài ra, nhánh Yo được bổ sung hệ thống xích phụ giúp xe có thể di chuyển dù xích chính bị đứt. Với bản Blitz, hai chiếc xe cấp 9, 10 chỉ có thể đi lùi, còn bản PC được trang bị từ cấp 7 có thể di chuyển tiến lùi và xoay xe với tốc độ chậm. Kẻ hủy diệt không thể cân bằng sắp trở lại. Ngày xưa, Wargaming đã ấp ủ một dự án pháo chống tăng cấp 10 của Mỹ với sức mạnh sánh ngang với huyền thoại WT E100. Đấy là chiếc T-58 Huey, một biến thể mang hàng khủng hơn của T-57 Huey. Nó được trang bị nòng pháo 155mm của T-30, băng đạn 6 viên. Đáng sợ nhất ở đây là tốc độ bắn lên tới 23 viên mỗi phút, bao gồm cả thời gian nạp băng đạn. Thậm chí, nó đã có mô hình gần như hoàn chỉnh trong file game. Tất nhiên, Wargaming không thể cân bằng được nên đã thay thế bằng T110E4. Hiện tại, T-58 Huey đang lăn xích ở phiên bản World Console, giảm sức mạnh chỉ còn 3 viên đạn mỗi băng. Trông có vẻ là phiên bản béo phì của T-57 Huey, nhưng nó thực sự có thật ngoài đời đấy. Vừa rồi, mình có nhắc đến T-30, pháo chống tăng cấp 9, thiết kế giống như T-29 và T-34. Những năm đầu của game, nó từng là tăng hạng nặng cấp 10 của sơ đồ công nghệ Mỹ, lên từ chiếc T-34. Lúc đó, số lượng tăng không được đa dạng như bây giờ, nhiều nhánh còn bị bỏ ngỏ ở cấp 8 và 9. Những năm sau đó, Wargaming đã thêm 3 chiếc T110 là E3, E4 và E5. Sơ đồ công nghệ Mỹ đa dạng hơn. T-30 bị đẩy xuống thành pháo chống tăng cấp 9 của nhánh T110E4, còn T-34 thì bị gỡ khỏi sơ đồ công nghệ, trở thành tăng vàng cấp 8. Thêm một câu chuyện đau lòng cho anh em. Nhờ chiếc T-34 phiên bản Black, mình đã thay chuột và bàn phím mới nhanh hơn. Emotional damn it! Từ những năm 1940, tăng hạng nặng T-28 được phát triển với mục đích chọc thủng phòng tuyến răng rồng của Đức, cũng như tiên phong đổ bộ lên Nhật Bản. Sau khi hoàn tất chế tạo, các kỹ sư đã nhận ra nó không hề có tháp pháo, vì vậy định danh bị đổi từ tăng hạng nặng T-28 thành pháo tự hành xung kích T-95. Vấn đề đã phát sinh khi bộ giáp rất kiên cố, trọng lượng bị đẩy lên 95 tấn. Những đặc điểm này trái ngược với học thuyết quân sự của Mỹ, khác xa đám pháo chống tăng tự hành giáp giấy mỏng manh. Cho nên họ lại quyết định đổi tên nó về thành T-28, nhưng lần này xếp nó vào một hạng khác, siêu tăng hạng nặng Super Heavy Tank. Trong game, T-28 và T-95 được tách ra để khiến người chơi ăn hành thêm. Khác biệt giữa hai chiếc xe này là T-28 chỉ có 2 hàng xích, còn T-95 lên tới 4 hàng xích. Thực tế, cặp xích ngoài của T-95 chỉ là phụ thôi, có thể tháo ra, gắn vào mà không thuộc cấu trúc chính của xe.
Ngoài đời, có một chiếc T28 đã bị bỏ quên do quân đội quá tập trung vào những mẫu xe tăng hiện đại hơn. Mãi cho đến 1974, 27 năm sau khi mất tích, một người nông dân tìm thấy nó trên một cánh đồng hoang vu. Thậm chí, những bụi cây và rong rêu đã mọc gần kín chiếc xe này. Nhà tôi 3 đời hạ cấp xe tăng. M54 Renegade hay được biết đến với cái tên T54E2 trong bản Blitz. Em hàng này luôn thuộc top đầu những chiếc xe tăng vàng chiến đấu tốt và cày bạc ngon ở cấp 8. Nhưng hành trình vào game của nó khó khăn hơn chúng ta nghĩ. Thông số đầu tiên là tăng hạng trung cấp 10 với 3 cái tên khác nhau. Gốc M48A2. Đây sẽ là phiên bản nâng cấp của M48 sơ đồ công nghệ, sử dụng cỡ nòng lên tới 120mm. Cái tên tiếp theo, T54E2 ở cấp 9, bị lộ hình ảnh có thể mua bằng bạc như xe tăng sưu tầm. Cũng có nhiều kế hoạch dự kiến khác như dẫn lên chiếc M60. Cuối cùng, nó cập bến cấp 8, đổi tên thành M54 Renegade, lắp khẩu pháo 105mm như hiện tại. Gần đây, Wargaming có ra mắt phiên bản tăng vàng cấp 9 với cái tên T54 Heavy, được sử dụng đúng cỡ nòng 120mm. Nhắc đến M60, có một giai đoạn người chơi Blitz kỳ thị chiếc xe này. Nhân dịp Giáng sinh năm 2016, Wargaming dự định tặng M60 cho những tăng thủ gắn bó với game. Điều này khiến cho người chơi lâu năm vô cùng hào hứng, ủng hộ nhiệt tình. Nhưng thực chất, đây là món quà VIP dành cho các đại gia mà thôi. Bước ngoặt xảy ra, Wargaming lại tặng free M60 cho những người nông dân thuần chay, chứ không phải những túi tiền đã nuôi sống con game này. Cộng đồng lúc đó ai cũng hy vọng trở thành người may mắn, cho đến khi sự việc bị phanh phui, mọi người quá thất vọng. Những ai sở hữu M60 thường xuyên bị đối phương dí đầu tiền, đồng đội bỏ rơi, sống chết mặc bay. Để xoa dịu tình hình, Wargaming đã thay đổi M60 từ hỏa lực cho đến giá bán của xe giảm thậm tệ luôn. Hệ số cày bạc cũng bị liên lụy theo, khiến nó trở thành tăng vàng có hệ số cày bạc thấp nhất, chỉ 87% mà thôi. Mãi đến khi mở bán vào năm 2020, nó mới tăng dần chỉ số như ngày nay. T49, ông hoàng cháy nổ trong game, trang bị lựu pháo 152mm, sát thương cực lớn, khiến cho đối phương giáp yếu luôn phải ngó trước ngó sau nếu xuất hiện trong trận. Hiện tại, nó đang là tăng hạng nhẹ cấp 9 bản PC và cấp 8 bản Blitz. Tuy nhiên, đã từng có một chiếc T49 cấp 7 với khả năng bắn trúng kẻ địch bỏ xa lèo part 1. Chỉ cần thêm một chữ cái T49A, tăng vàng cấp 7, giới hạn giờ chơi, đã bay khỏi game hoàn toàn. Về hỏa lực, nó được trang bị 2 loại đạn hit và HES, cơ chế tên lửa điều khiển chống tăng ATGM. Tầm bắn của nó không hề bị giới hạn, tốc độ bay rất nhanh. Điểm đáng sợ nhất, một khi bị nó khóa mục tiêu thì bạn có chạy xa tới mấy hay trốn ở bất cứ đâu thì tên lửa luôn tìm đường tới và hôn bạn một cái. Cộng thêm việc tấn công từ trên cao, nóc xe luôn mỏng, khả năng nổ các đạn rất cao. Với sức mạnh ngồi mát ăn bát vàng, đội ngũ phát triển game chỉ biết thu hồi T49A để game cân bằng hơn mà thôi. Kế hoạch thêm loại đạn ATGM này cho chiếc KBZ-70 cũng vấp phải phản đối dữ dội từ người chơi. Nói đến ATGM, năm 2020, với sự ra mắt của nhánh Sheridan Blitz, loại đạn này chỉ được trang bị duy nhất cho 2 chiếc xe tăng cấp 9 và 10. Cũng có một số cải tiến mới để cân bằng game, như quãng đường bay giảm xuống còn 500m. Việc khóa mục tiêu đối phương cũng bị tắt, người chơi phải tự ngắm, điều khiển sao cho hợp lý. Và mọi người biết điều gì nguy hiểm nhất trên một xe tăng hạng nhẹ không? Chính là nhìn thấy tên lửa bay ra từ vật cản hoặc chỗ không người nào đó. Sức ảnh hưởng của ATGM quá lớn, nhiều bản cập nhật tung ra để kìm hãm T92E1 và Sheridan. Điều gì đến cũng phải đến, Wargaming quyết định gỡ bỏ ATGM khỏi 2 chiếc xe này. Những người chơi đã có chúng sẽ được đền bù bằng một chiếc Sheridan Missile với cơ chế ATGM giữ nguyên, nhưng chỉ được chơi ở một vài chế độ đặc biệt thôi. Anh em cũng có cơ hội lấy nó ở một vài sự kiện trong năm. Và để tráng miệng cuối video, mình sẽ đi đến một chiếc xe tăng Mỹ đã xuất hiện trong sự kiện vui vẻ của World PC vào năm 2015, Winter Showdown. Tăng thủ sẽ có cơ hội chiến đấu trên 3 chiếc xe tăng 8 bit, T110E5, Fox 155, LTTB và tất nhiên là trên bản đồ phong cách game 8 bit ngày xưa, tăng 1990. Các loại xe tăng này sẽ có số máu cực kỳ cao, sử dụng 2 loại đạn
Đạn thường có thể phá hủy gạch, gây sát thương kẻ địch. Đạn vàng có thêm khả năng hồi máu cho đồng đội tùy theo lượng sát thương. Sự kiện này cải tiến từ Car 8-bit cho đua ngày cá tháng 4 năm 2014. Sau từng đấy năm, nhiều người chơi rất mong Wargaming cho chế độ 8-bit này xuất hiện tiếp để ôn lại kỷ niệm xưa. Sự thật thú vị này đã kết thúc số Blitz Fact thứ 3. Mọi người đừng quên thích video và đăng ký kênh để theo dõi nhiều nội dung thú vị hơn trong tương lai nhé. Còn bây giờ, chúc anh em chơi game vui vẻ. Bye bye!